Ông Zelensky, chiến dịch ở Kursk đã đạt được mục tiêu. Tổng thống Zelensky tuyên bố quân đội Ukraine đã hoàn thành mục tiêu trong chiến dịch Kursk là buộc Nga rút lực lượng khỏi một số mặt trận. Tình hình ở mặt trận Kursk rõ ràng là rất khó khăn. Nhiệm vụ của chiến dịch tấn công Kursk là kéo lực lượng Nga khỏi mặt trận Pokrovsk ở tỉnh Donetsk, cũng như tỉnh Kharkov và Sumy. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết hôm 14 tháng 3, ông Zelensky khẳng định quân đội Ukraine đã hoàn thành mục tiêu trong chiến dịch Kursk, giúp ổn định tình hình mặt trận Donetsk và Kharkov, nhưng không cho biết liệu các đơn vị nước này đã rút hoàn toàn khỏi tỉnh Kursk hay chưa. Theo lãnh đạo Ukraine, quân đội Nga ban đầu rút lực lượng khỏi mặt trận Kharkov để đối phó chiến dịch tỉnh Kursk, sau đó phải huy động các đơn vị tham chiến ở vùng Donbass, gồm tỉnh Donetsk và Lugansk. Đối phương sẽ rất khó tìm ra cơ hội khác để kiểm soát Pokrovsk, ông nói. Dường như phần lớn lực lượng Ukraine đã hoặc đang rút lui chiến thuật khỏi khu vực. Nga nói rằng lượng lớn binh sĩ Ukraine đang bị bao vây, song con số có lẽ không phải là hàng nghìn người như họ tuyên bố. Chuyên gia George Barrot thuộc Viện Nghiên cứu Chiến tranh, ISVW, có trụ sở tại Mỹ nhận định, Ukraine tháng 8 năm 2024 mở chiến dịch tấn công Kursk với mong muốn buộc Nga rút quân về bảo vệ tỉnh biên giới, ngăn bước tiến của đối phương ở mặt trận Donbass, ngoài ra đặt mục tiêu tạo đòn bẩy tại những cuộc đàm phán trong tương lai. Tuy nhiên, tình hình không như Ukraine kỳ vọng. Sau thời gian đầu bị bất ngờ, quân đội Nga đã củng cố lực lượng và huy động hàng chục nghìn quân cho mặt trận Kursk, trong khi vẫn duy trì đà tiến ở Donbass. Hình ảnh thực địa và thông tin tình báo nguồn mở cho thấy Moscow đã giành được hàng loạt đô thị trọng yếu ở tỉnh Donetsk, đồng thời dần tạo gọng kìm quanh thành trì Pokrovsk kể từ khi Kiev phát động chiến dịch ở Kursk. Lực lượng Nga những tháng qua còn mở thêm chiến dịch nhằm vào đầu mối hậu cần Kupiansk tại tỉnh Kharkov. Tổng tham mưu trưởng quân đội Nga Valery Gerasimov hôm 12 tháng 3 nói rằng các đơn vị nước này đã giải phóng khoảng 1.100 km2, tương đương hơn 86% lãnh thổ ban đầu bị Ukraine chiếm ở Kursk. Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 13 tháng 3 nói rằng các đơn vị Ukraine phải chia thành từng nhóm 2-3 người để vượt qua vòng vây, bỏ lại vũ khí và trang bị để di chuyển qua những khu vực không có nơi ẩn nấp. Nếu chúng tôi khép hoàn toàn vòng vây, sẽ không ai có thể thoát được nữa. Họ chỉ còn hai lựa chọn, đầu hàng hay là chết, ông tuyên bố. Tổng thống Mỹ Donald Trump sau đó cho biết hàng nghìn binh sĩ Ukraine đang bị quân đội Nga bao vây hoàn toàn, nhấn mạnh họ ở trong tình trạng rất tệ, dễ bị tổn thương. Ông chủ Nhà Trắng không nêu cụ thể khu vực, nhưng dường như đề cập chiến sự ở tỉnh Kursk. Tôi đã khẩn thiết đề nghị Tổng thống Putin bảo toàn tính mạng của họ. Đây có thể sẽ là vụ thảm sát khủng khiếp chưa từng thấy kể từ Thế chiến thứ nhì, ông Trung viết.